Ủa bà Tư, sáng nay bà Tư làm gì vậy bà Tư? Kính chào bà con, quý bà con cô bác gần xa nha. Bà Tư đời thường làm chả chai. Chả chai hả? Hoài thì nó cũng gì, thỉnh thoảng cái bà Tư cũng phải xía vô ăn chay. Đâu chả chai là sao bà Tư? Nè để bà Tư cắt hết mấy cái dây thun này ra, cắt lá chuối này ra. Lá chuối này là cây nhà lá vườn nha. Đó, cái chuối nhà bà Tư kìa đó. Đâu từ từ. Wow, nhà bà Tư rồi, đã quá ta, có cây chuối luôn ta. Trời ơi, đã quá bà Tư ơi. Bởi vậy, muốn ăn gì là cây nhà lá vườn hết. Ăn mùng tơi cũng có mùng tơi, ăn xả có xả, ăn chanh có chanh. Nè đó bà Tư. Đó chả chai bà Tư nè. Nè bà Tư nè, đó. Bà Tư một bụng nha, đồ chay, đồ mặn, đồ tây, đồ tàu bà Tư quất hết. Bà Tư làm nấu hết luôn hả bà Tư? Trước bà Tư có nhà hàng mà. Dạ. Trời ơi bà Tư giỏi quá. Bà Tư cái này làm này hồi nào rồi sao con không biết, bà Tư không kêu con quay bà Tư? Hôm qua thấy tụi quay gì quá thì đi làm việc cực khổ quá thôi bà Tư để tụi Tư làm đi. Wow. Nè, lá chuối nè bà Tư quấn nè thấy không? Đó. Bà Tư mà làm chả này hả? Tụi con ăn tụi con mê, tụi con ghiền. Nè bà Tư làm bằng cái này nè. Bà Tư làm bằng cái này nè. Mì căng hả bà Tư? Đó. Trời. Wow, hay vậy. Trời ơi, chả chay bà Tư ngon lắm, dai ngon lắm. Wow, không có độc, không có hóa học, không có hóa chất gì hết. Ăn vô bổ dưỡng nè, Đó. Đó, một là Tư lấy lá chuối ở nhà quấn luôn nè, đó thấy không, nó ngon ghê không? Đó. Đó. Bà Tư 60 mấy tuổi với cũng còn có ích cho xã hội, cho đời lắm á tụi con. 60 mấy tuổi vẫn còn ngon hả bà Tư ha? Không cơm mà. Wow. Bà Tư cắt miếng ăn thử đi bà Tư. Đây nè, bà Tư cho mẹ ăn thử miếng nè, mẹ ăn rồi mẹ mê nè. Nè, ăn thử đi con. Đó, ăn đi. Thôi bây giờ bà Tư ăn, bà Tư nói cảm nghĩ luôn đi bà Tư. Trời ơi, bà Tư ăn hoài. Bà Tư ăn hoài buồn, không thích ăn mặn, nhảy qua ăn chay. Vậy đó. Món chay nào bà Tư nấu, muốn nấu món nào bà Tư nấu cho. Đó. Cái này mình làm chả chay mình ăn gì bà Tư, ăn những cái gì bà Tư? Ăn cơm nè, ăn hủ tiếu nè. Mua hủ tiếu chay về, cái đun lên, sắc này ra ăn. Đó. Con thấy cái này mình muốn ăn liền, tiện dụng mình nấu mì mình bỏ vô mình ăn mà Tư hả? Vô ăn ngon lắm con ơi, cái gì ăn cũng được hết trơn á, nó ngon hơn đậu hũ. Con biết không, ngon hơn đậu hũ, ăn đậu hũ hoài nó ngán. Đó. Tư ăn thử đi bà Tư. Đây, bà Tư ăn thử cho tụi con coi nha. Nè. Mặn cay mà ngon, dai lắm. Nó không phải như của người ta bán bỏ bột hay gì không, bà Tư là dai đặc biệt, ngon đặc biệt luôn. Đó, ăn mê ha. Đó, tôi để rồi tụi con thấy nè. Wow. Bà Tư không pha một món gì hết, chỉ đặc biệt có mì căng thôi. Mì căng thôi. Ngon hơn đó. Ăn nó thơm mùi lá lắm. Trời. Chuối á. Vậy bữa nào bà Tư làm này bà Tư kêu ông quay chia sẻ cho các bạn, cho cộng đồng mạng biết cho bà Tư. Rồi ok. Tại vì bây giờ cũng có nhiều người là muốn làm chả chay ăn tại nhà để mà gọi là an toàn thực phẩm á bà Tư. Rồi, mà không biết làm. Dễ dàng, không có gì hết. Không có hành ngò tiêu tỏi hành ớt gì hết, chỉ có muối, chút bột ngọt, chút tiêu đạt. Tụi con ăn mê cái miệng. Cái này làm sao nó cứng ngắc rồi nè bà Tư, rồi bà Tư làm sao cho nó thành ra cây chả bà Tư? Dễ lắm. Thêm ngâm nước. Luộc lên vậy thôi. Ngâm mà luộc lên là gì, dắt hết nước rồi mình bó lại bà Tư. Rồi đó, để nước để vô cái rổ nha, là nó tự chảy nước ra hết. Trời. Nó khô rồi mình mới lấy lá chuối vô mình luộc. Dạ. Mình luộc rồi cái mình cuốn. Cuốn xong rồi mình làm gì nữa bà Tư? Chỉ có hấp thôi. Hấp lên. Đơn giản là em hấp lên thôi là có món ăn. Đó. Bây giờ là mình nói lại cho các bạn. Mì căng nè, mình ngâm lên cho nó mềm ra. Mềm. Rồi xong rồi mình dắt cho nó hết nước ráo. Không dắt. Ngâm xong rồi bắt miếng nước lên. Nó sôi cái đổ mì căng vô. Đổ mì căng vô luộc. Nó sôi cái mì căng lên mình đổ ra cái rổ. Là mình luộc mì căng lên cho nó mềm ra, rồi mình vớt ra cho cái rổ cho nó ráo nước. Đúng rồi. Xong rồi ráo nước rồi mình nêm không bà Tư? Nêm. Chút bột ngọt, chút tiêu vô. Dạ, cho vừa khẩu vị ha. Không hành, không tỏi, không gì hết nha. Dạ rồi. Rồi nếu mà con ăn cay thì sao bà Tư? Bỏ tiêu nhiều. Bỏ tiêu nhiều, dạ rồi. Mình có hai loại bò tiêu đúng không bà Tư? Tiêu xay với tiêu hột ha. Tiêu
hột thì nó ngon hơn. Dạ. Nhưng mà cắn được cái hột tiêu hột nó cay cay ngon ngon. Tại vì nhà bà Tư có tiêu hột, có tiêu bột. Bỏ tiêu bột. Dạ rồi. đã bà Tư ơi. Muốn ngon đặc sắc thì bỏ tiêu hột đi. Dạ. Đâm nó bể ba bà Tư ra vậy đó. Rồi còn hoặc là miếng không á thì để nguyên hột. Khi mình ăn cái miếng chả đó mình cắn nhầm cái hột tiêu hột á, nó cay cay, nó kích thích cái miệng mình lên, đó hấp dẫn lắm. Cay té đái bà Tư. Rồi cay. Nghe lời bà Tư đi nha, ăn miếng chả này là còn ngon hơn chả lụi mặn nữa. Wow. Còn tụi con mà ra ngoài chợ mua đi cá, mà tự nhiên con cá đó ta thêm bột thêm đồ cho có lời nhiều á, ăn cái miếng đó, nó không có mùi gì hết mà nó sụp chán lắm. Rồi bà Tư vui quá bà Tư. Tư vui quá. Đó, đây là món chả chay bà Tư với các bạn ơi. Ôi ôi, chỉ có mì căng thôi, chỉ có mì căng thôi nha, nhớ nha, không bỏ bột, không bỏ gì thêm đó. Dạ rồi, mới hấp dẫn mới ngon đó. Tết nè, cái mình làm này mình cúng ông bà. Dạ đúng rồi. Tự vì bà Tư lớn tuổi rồi cho nên bà Tư bó nó không có đẹp, không có sức quá không bà Tư. Được ăn sáng chưa? Trưa sáng nha, bà Tư đi nấu hủ tiếu Nam Giang nha, rồi bà Tư để chả chay này vô cho ăn nè. Ồ ngon lắm, cho tụi con thấy được là bà Tư nói không có sai nha. Đợi bà Tư nha, 1 phút 30 giây, một nút nhẹ thôi là có một tô hủ tiếu mình ăn ngon rồi. Anh ơi, cameraman, con tới đây, con quay cái này cho bà Tư nha. Ba la, one two chi. Ba la, one two chi. Cứ mà, đó, còn thấy không? Bữa sáng của bà Tư đây. Đó. Cái chả này nó rất hay nha. Những người mà ai bận rộn á, ăn chay mà không có thức ăn á, cứ mua một gói mì gói, một gói hủ tiếu Nam Giang đó, rồi xong rồi nấu xong rồi cắt nó để lên đó, ăn rất là bổ dưỡng, rất là ngon ngọt. Thấy không, thấy miếng chả bà Tư không? Đó, tụi con thấy không? Đó, ăn nè, đó, ngọt, dai dẻo mà ngon, ngọt. Rất ăn, không có gì bàn hết, sức khỏe mình ổn định, không sợ bệnh hoạn gì hết. Đó, rất là ngọt, tô tiếu ngon, tô tiếu không ngán. Chị em làm công sở rồi bận rộn, nhà chay mà không có nấu được đồ chay, cứ làm cái chả này để trong tủ lạnh, giờ nào muốn ăn cứ lấy ra quất gì đó, chấm nước tương rồi cũng ngon. Kho hủ qua, kho củ cải, kho gì bỏ vô cũng ngon đó. Cái này bà Tư chỉ cho ăn chay nha, đó, bổ dưỡng tinh thần nè. Hủ tiếu mì gói vậy bà Tư tiếp thị cho hủ tiếu mì gói nha. Ngon ngọt bổ dưỡng lắm. Đem chút hành, chút tiêu, chút ớt vô, chúng ta sẽ có một tô hủ tiếu y hệt ở ngoài đời luôn. Ngon nữa, bổ nữa. Đây là bà Tư nha. Đó, bà Tư ghiền cái chả này lắm. Bà Tư ra ngoài á ăn hủ tiếu chay rồi, ăn đồ chay rồi mà cái chả họ bở lắm. Bà con ơi, đó. Bà Tư kết thúc ở đây nha. Rồi á, bà Tư á, hẹn bà con clip sau nha. Đó. Rồi bà Tư á, I love you mọi người, thương mọi người nhiều đó. Rồi clip sau bà con mà có thương bà Tư thì cứ ủng hộ giùm bà Tư chấm mấy cái clip gì vô nha. Đó, bà Tư có sức lực, có năng lượng làm tiếp. Còn có ai chia sẻ cái gì cứ góp ý với bà Tư để bà Tư hiểu biết. Đó. Bye bye nha. Nhớ đăng ký vô cái kênh của bà Tư nha. Bà Tư danh bút hiệu của bà Tư là Bà Tư Đời Thường. Rồi, bye bye nha. See you again. Bye bye.